Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chuyển dữ liệu dạng bảng table trong file Word như thế này vào file InDesign như thế này. Thì ở trong InDesign á, thì nó cũng có cái chức năng để chèn một cái table vào, như ở đây là mình thấy là cái menu table thì mình vào table, chọn create table thì nó cũng có cái chỗ để cho các bạn nhập cái số dòng, số cột, tạo table y chang như bên Word vậy đó. Nhưng mà thông thường á, thì cái người mà nhập mấy cái bảng dữ liệu này người ta không có dùng InDesign để nhập bao giờ hết, mà người ta sẽ nhập ở bên Word, hoặc là người ta có thể copy từ những cái trang web. Thì nếu mà mình phải đánh từng cái dữ liệu của từng cái ô vào trong InDesign như cái cách này thì nó quá cực đi. Ngoài ra thì ở trong InDesign nó còn có cái chức năng là convert text to table ở đây nè. Thì mình sẽ làm thử cho các bạn thấy là cái chức năng này nó cũng khá là yếu. Ví dụ ở đây mình có cái bảng table ở trong Word như thế này, mình sẽ copy và mình paste vào trong InDesign. Thì mình cũng đã thử cái chức năng này mấy lần rồi, nhưng mà hầu hết là nó sẽ bị những cái format của website hay là Word làm cho nó cản trở lắm. Thì vô table convert text to table, mình ok thì mình thấy cái dữ liệu của cái bảng này nó hoàn toàn sai. Ngoài ra thì nó cũng khá là khó để mình di chuyển chỉnh sửa trên cái thiết kế bảng này, cho nên mình sẽ không có sử dụng cái chức năng table của InDesign. Cái cách mà mình sẽ chuyển dữ liệu từ cái table ở trong Word vào InDesign đó là mình sẽ copy theo từng cột. Mình sẽ làm như sau. Khi mà các bạn để cái con trỏ chuột ở trên đầu của mỗi cái bảng ở trong Word thì nó sẽ hiện thành cái hình mũi tên chúc ngược xuống như vậy á. Thì mình bấm vào nó sẽ chọn toàn bộ cái cột đó. Thì mình sẽ Ctrl C. Rồi mình qua InDesign mình tạo một cái text box ha. Mình vô công cụ Type Tool, tạo một cái text box, mình Ctrl V. Ở đây nó lại xuất hiện một cái chuyện, đó là thì dữ liệu của mình nó đều thêm một cái dòng Enter ở dưới. Thì chuyện này nó sẽ làm cho mình rất là khó chỉnh sửa ở trong cái bảng mình thiết kế. Cho nên đây mình sẽ chỉ với các bạn một cái trick nhỏ, đó là mình sẽ không có copy trực tiếp từ Word vào InDesign. Mình sẽ xóa đi. Mình mở lại cái file Word. Mình cũng đã chọn sẵn cái cột này rồi, mình chỉ việc Ctrl C thôi. Thì ở đây mình sẽ mở thêm một cái chương trình chính giữa, đó là chương trình Text Edit ở trong Mac. Ở trong PC thì mình nhớ là nó có cái chương trình Notepad pass vào trong cái Text Edit của Mac. Sau khi mà mình dán nguyên cái cột đó vào trong Text Edit rồi thì mình mới chọn tất cả. Mình Ctrl C và mình dán lại vào trong InDesign. Khi mà mình dán thông qua cái chương trình trung gian là Text Edit thì nó sẽ mất những cái khoảng cách Enter ở giữa những cái dòng dữ liệu ở trong table. Thì sở dĩ mà nó xảy ra cái chuyện như vậy là vì mỗi lần mà mình dán dữ liệu gì vào Text Edit thì nó sẽ xóa đi những cái định dạng, những cái format mà của website hay là của cái file Word mà cái người đầu tiên người ta làm ra cái file đó, người ta định cho cái dữ liệu đó. Dán vào InDesign thì nó sẽ mất những cái format lạ lạ đó ở trong cái Word hay là website. Mình đã có được một cái cột rất là đơn giản, không có bị dính một cái Enter hay một cái gì hết ở đây. Đó, sau khi mà mình có một cột rồi thì mình xem lại ở đây mình có tất cả là 3 cột dữ liệu, và một cột đầu là dữ liệu về năm của cái giải Oscar đó. Thì mình sẽ copy tiếp cái cột thứ hai. Và tương tự mình cũng Command A và delete hết những cái dữ liệu cũ, mình Command V vào. Xong rồi mình lại copy tiếp dữ liệu của cột thứ hai vào đây. Có một số cái dòng nó bị dài quá nên nó xuống dòng, cho nên nó xảy ra cái tình trạng là cái cột thứ hai nó dài hơn cái cột đầu tiên. Thì mình sẽ chỉnh lại tí xíu. Sau đó là tới tương tự đối với cái cột thứ ba, cột cuối cùng. Cũng copy qua đây. Đó, thì mình nhanh chóng có được cái bảng ở trong InDesign. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách mà để format cho cái bảng đó nó tươm tất hơn. Cái cột liên quan đến năm mình sẽ giải quyết sau ha, mình sẽ giải quyết trước 3 cái cột thông tin nhiều này tí. Thì ở đây mình để ý thấy là mỗi cái cụm năm là gồm có 5 nhân vật được giải. Thì mình cần phải tách mỗi cái cụm này ra cho cái thông tin nó dễ tiếp thu hơn.
Nếu mà mình để một cái cột luông tuồng dài như thế này thì người ta sẽ rất là khó xem. Thì cái mục đích của mình là thiết kế là để cho mọi người dễ xem hơn, chứ mình không có làm cho người ta bối rối hơn, cho nên mình sẽ chỉnh lại ở đây bằng cách là chỉnh cái khoảng cách dòng á, thì mình lưu ý là làm cho 3 cái cột này, cái khoảng cách dòng giữa text nó sẽ giống y chang nhau nha, để cho nó canh hàng với nhau. Ví dụ như mình chọn cái khoảng cách dòng là 12 thì mình sẽ chọn hết cả 3 cột đều là khoảng cách dòng 12. Thì sau khi mà có khoảng cách dòng 12 rồi á, thì ở chỗ cái phần actor roles hay là phim này á, mình sẽ nâng cái khoảng cách đoạn từ cái dòng này đối với cái dòng tiếp theo lên một tí xíu. Ví dụ như là 0.3 cm đi, đó, để cho nó có cái khoảng cách ra để biết cái phần này nó khác. Sau đó mình qua cái phần row á, mình để ở cuối cái chữ rows này á, xong rồi mình dùng cái công cụ là eyedropper tool này nè. Mình sẽ pick giữa cái chỗ actor là cái chỗ mà mình đã định cái khoảng cách dòng đó rồi. Cái eyedropper ở trong InDesign thì ngoài cái chức năng là pick màu, pick đường viền, nó còn chọn được cả những cái format liên quan đến text luôn ha mấy bạn. Đó, mình chỉ việc click qua là nó sẽ dính luôn. Rồi ở đây mỗi 5 tên thì nó lại cách ra một khoảng. Vậy thì mình lại cách tiếp 0.2 đi. Sau đó thì mình tiếp tục mình chích hết tất cả những cái chỗ cách 5. Thì mình buộc lòng phải làm hơi thủ công như thế này một tí xíu nếu mà mình muốn dễ dàng chỉnh sửa cái table ở trong InDesign về sau. Còn không thì rất là khó để đạt được cái độ thẩm mỹ nếu mà mình làm những cái việc như là print screen nguyên một cái table ở bên Word rồi dán vào file InDesign thì nó sẽ rất là xấu. Và mình không thể sửa dữ liệu, cũng không thể sửa cái format của cái text hay cái gì hết, thì nó sẽ xấu thôi. Còn mấy người nữa cho nên mình sẽ kéo ra. Rồi, chỗ này là 5 người tiếp. Rồi, sau khi mà mình có rồi thì mình có thể sửa cho cái phần này nó to hơn. Đó, mình cứ dùng cái eyedropper mình chích hết cái format ra thôi. Sau khi mà mình xóa hết những cái dòng dư ở bên dưới mỗi cái text box á, và mình double click để cho cái text box nó thu gọn sát vô cái dòng chữ cuối cùng á, thì các bạn có thể double click vào cái nốt ở bên phải của mỗi cái text box để làm cho nó thu gọn lại nhất có thể. Ở đây nó thu gọn lại rồi ha, vậy là nó đã gọn nhất có thể rồi. Rồi mình để ở đây. Thì ở đây sau khi mà mình có các cái cột text rồi thì mình chỉ cần làm những cái khuôn màu thôi. Mình sẽ send to back cái hình chữ nhật mình mới vừa vẽ. Đó, tất cả những cái tên đầu tiên thì nó màu vàng cho nó khác với những cái tên ở dưới ha. Sau đó thì mình nhấn Alternate, giữ Shift để kéo thêm một cái hình chữ nhật nữa. Lại nhấn Alternate, giữ Shift để kéo thêm một cái nữa. Cái hình chữ nhật ở trên mình sẽ đổi thành màu xám nhạt, tint là 10%. Cái hình chữ nhật này mình cũng đổi thành màu xám nhưng mà là 20. Đó, thì nó sẽ đậm hơn và nó sẽ phân cách so với cái hình ở trên. Thì ở đây mình sẽ zoom lại ha. Zoom lại mình làm cho cái phần mình chỉnh cả 5 cái hình chữ nhật này cho nó có một cái khoảng cách đều đối với tất cả những cái chữ ở bên trong, thì như vậy thì nó sẽ đẹp hơn. Sau khi mà mình có cái cụm đầu tiên rồi thì mình có thể là chọn hết cái cụm này. Sau đó mình lại nhấn Alternate, mình duplicate lên. Rồi sau khi mà mình có luôn cả cái duplicate, mới vừa duplicate lên xong á, thì các bạn có thể sử dụng một cái chức năng là vô trong edit nè, có cái phần là step and repeat ha. Thì mình sẽ xem ở đây cần repeat mấy lần nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 lần nữa. Đây, zoom out ra xem kỹ ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đúng rồi. Vậy mình sẽ vô edit, step and repeat, thì chọn là 8 lần. Ở đây nó đã chọn sẵn 8 lần. Ok. Đó, thì nó sẽ lập tức có nguyên một cái bảng như thế này. Rồi thì sau khi mà có cái bảng rồi thì mình sẽ mở file Word lên. Mình có những cái năm ở đầu ha, từ năm 2010 cho đến năm 2019.
Rồi vậy thì mình sẽ vẽ những cái cũng những cái hình chữ nhật. Mình thì mình hay copy ra cho nó canh hàng và nó nhanh. Rồi những cái chữ nhật ở đầu. Mình nên kéo nó dư ra một tí xíu và canh giữa. Tại vì một số cái số thì nó lại hơi mập hơn những cái số còn lại, cho nên nếu mà mình không có dư ra một tí thì có thể có những cái số mà bạn đánh vô nó sẽ bị thiếu chỗ, nó sẽ bị hiện cái hình vuông đỏ có dấu cộng á. Rồi tương tự mình lại copy ra, xong rồi mình lại edit step and repeat ha, 8 lần. Đó, sau đó thì mình chỉ việc sửa lại thôi. Rồi để cho đẹp thêm thì mình có thể gạch thêm một cái line ở dưới cái phần này, 2 hay là 3 gì đó, cái quay của cái line cho nó mập lên một tí xíu. Mình đã chuyển hết được cái dữ liệu bảng từ cái file Word này một cái bảng khá là không được đẹp. Thì bạn tưởng tượng nếu mà mình print screen cái bảng này mình để vô file InDesign thì nó sẽ rất là xấu. Còn nếu mà mình đổ lại text thì thật ra mình chỉ mất khoảng 10 phút thôi. Thì nó sẽ có một cái bảng rất là tươm tất như thế này. Ngoài ra thì khi mà các bạn đổ theo cái dạng cột á, thì nếu mà mình không thích canh trái mình cũng có thể canh giữa. Mình rất là chủ động trong cái chuyện cái format lại cái table khi mà mình đổ dữ liệu theo dạng cột như thế này. Còn một cái nữa đó là mình muốn tách cái phần nội dung của cái cột dọc ra so với hai cột hai bên, thì mình có một cái mẹo nhỏ cũng khá là nhanh. Đó là bạn vẽ một cái hình chữ nhật đè lên trên đây, xong rồi mình fill màu nó, đổi nó thành màu trắng ha. Xong rồi chọn opacity giảm xuống. Sau đó thì chọn cái hình chữ nhật mới đó cùng với cái bảng và send to back. Double click, click phải chuột, xong rồi arrange là send to back. Mình còn có thể format cho cái phần chữ đầu ở mỗi cái cụm text này nó đẹp hơn bằng cách là đổi nó thành màu trắng. Thì ở đây tương tự mình sẽ dùng eyedropper để chích hết. Thì các bạn thấy dùng eyedropper sẽ rất là nhanh ha. Rồi vậy là mình đã hoàn thành cái việc chuyển dữ liệu table từ Word sang InDesign. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, và nếu mà các bạn thích thông tin mà mình chia sẻ thì các bạn có thể subscribe, hoặc là nếu mà có gì thắc mắc thì các bạn có thể comment ở bên dưới, thì mình sẽ làm những cái video tiếp theo để hướng dẫn cho các bạn.